Tiếp theo bài trước, chúng ta đã lập trình cho con chip và lập trình cho phần mềm để chạy điều khiển con chip này. À, hôm nay thì mình sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn à, cách in mạch mạch để mình lắp gắn con chip này vào thì mình vào phần PCB layout. Đấy, mình đã tạo ra cái mạch in sẵn như thế này rồi. Các bạn chỉ việc lấy các cái linh kiện ở đây ra mình đặt vào đây, mình đặt bất kỳ chỗ nào cũng được, mình chạy nó thì nó sẽ tự vẽ cho mình cái mạch. Cái này không khó lắm, các bạn nếu như mà nào cần thì mình sẽ giới thiệu ở một clip lần sau. Rồi sau khi bạn có cái mạch in này thì bạn sẽ ờ, xuất ra print. Print ở đây thì các bạn nên nên bỏ bớt nó đi, bỏ bớt đi, bởi vì nếu không thì nó sẽ vẽ các cái đường không cần thiết. Rồi, đấy, tỷ lệ là bao nhiêu thì vậy, thông thường là 100%. Nếu các bạn thay đổi kích thước này thì nó sẽ khi in ra nó sẽ lệch và bạn nhận tiếp không được. Các bạn được mình chuyển thành 2 pdf, các bạn có thể để ở trong bất kỳ, ví dụ PDF thế thôi. Print dạng print to PDF, hoặc là nếu bạn có máy in thông thường là in ra PDF thì mình sẽ in. Ok, sau khi bạn có máy in thì bạn ra quán, bạn in cái file này lên cái giấy, giấy chuyên dùng để in cái mạch in. Sau khi có giấy in mạch in thì bạn sẽ về bạn là lên cái đầu tấm PCB bằng đồng. Sau đó bạn nhúng nước dung dịch ăn mòn thì nó sẽ tạo thành cái mạch các bạn. Sau khi bạn in xong cái giấy in và bạn sau đó bạn ngâm ngâm dung dịch ăn mòn thì chúng ta được cái mạch PCB như này. Tiếp theo các bạn phải đục những cái lỗ nhỏ li ti trên này và sau đó mình nạp cho con chip và mình gắn vào đây, gắn chip vào những linh kiện vào đây. Bây giờ mình sẽ tiếp tục nạp cho con chip. Ok, rồi bây giờ mình sẽ cắm con chip này vào bon nạp. Kiểm tra chiều của con chip. Chân 1 đây. Chân 1 sẽ được quy định bằng cái dấu tròn này và có cái mũi tên. Đây là phía đầu của con chip, nó có một cái vòng khuyết. Rồi, ok. Ok, bây giờ mình sau khi đã cắm xong cái bo mạch nạp để kết nối với con chip với máy tính thì ừm, mình sẽ sử dụng ProGit để nạp cho con chip này.
Ok. À, trước khi nạp thì các bạn nên xóa ra đi. Ok. Ờ, ờ, các bạn cũng nên lưu ý một điều trước khi nạp cho con chip ATmega 16 thì các bạn vào cái phần phần ba chấm này để full bit setup. Mặc định của nó sẽ như thế này, set các cái thông số như thế này thì để mình read từ con này ra, read từ con chip này ra thì nó vẫn là mặc định là các thông số như thế này. Thì đối với con chip ATmega 16 thì các bạn phải cài đặt full bit chỗ di trang này nó lên 1. Nếu mà các bạn không cài lên 1 thì nó sẽ dính cái lỗi full bit. Mình sẽ hướng dẫn sửa cái lỗi full bit này bằng bo mạch STK500 ở cái bài tiếp theo. Đấy, sau khi bạn đổi nó lên 1 như thế này, và đây là cái cách bạn sử dụng thạch anh nội hoặc là thạch anh ngoại. Đây là mình sử dụng thạch anh nội sẵn có của nó. Ok, và mình write cho con tiếp. Ok, success, đóng lại. Ok. Ờ, tiếp theo mình sẽ nạp cái chương trình file hex vào con chip. Load plus, tìm folder communication debug exe và đây communication.hex. Ok. Ok, như vậy là đã làm thành công. Ok, sau khi mình đã kết nối xong cái bo mạch và PC thì mình sẽ mở cái phần chương trình điều khiển cái bo mạch này. Bây giờ mình sẽ nhập hai giá trị giống nhau là chữ A và chữ A. Thì mình kiểm tra. Ok, đèn sáng luôn. Bây giờ nhập chữ B, kiểm tra, đèn đỏ luôn. Turn off. A, kiểm tra, turn off. B, kiểm tra, turn off. Chương trình kiểm tra của mình đến đây tạm dừng. Phần sau thì mình sẽ giới thiệu các bạn cái mạch này, con chip này có thể điều khiển được để bật tắt một cái quạt thông qua cái photo chi app. Thì nó sẽ là một cái ứng dụng mới để điều khiển bật tắt quạt, và cũng có thể sử dụng cái tín hiệu xung để bật tắt để điều khiển động cơ. Phần, ứng dụng này mình đã hoàn thành. Các bạn có gì thắc mắc thì cứ gửi vào
email hoặc điện thoại cho mình theo số máy là 0969 606 669. Mình sẽ giải đáp mọi thắc mắc cho các bạn. Xin cảm ơn.